Hành trình Đông Âu của chúng tôi bắt đầu trong một buổi chiều thu Hà Nội nắng vàng rực rỡ, đối lập hoàn toàn với những ký ức về cơn bão Yagi khủng khiếp vừa quét qua. Thủ tục check-in diễn ra suôn sẻ, nhưng thủ tục xuất cảnh hơi rắc rối một chút vì đây là lần đầu chúng tôi đến châu Âu. Chuyến bay dài với Qatar Airways tuy rất xịn sò nhưng cũng không tránh khỏi mệt mỏi do giấc ngủ chập chờn. May mắn là tôi đã tình cờ khám phá ra bộ phim Nhật Bản Remember Me đầy cảm động, cùng với những bữa ăn nóng sốt trên máy bay giúp tôi giải trí và nạp năng lượng. Bốn tiếng quá cảnh tại Doha là một trải nghiệm đáng nhớ. Sân bay hiện đại và rộng lớn khiến chúng tôi choáng ngợp. Vòi nước uống tự động với thiết kế mới lạ khiến tôi phải loay hoay một lúc mới sử dụng được. Và cửa hàng miễn thuế, nhiều hàng hóa hấp dẫn. Cảnh quan sân bay hoành tráng bậc nhất này đã trở thành điểm tham quan và chụp ảnh lý tưởng trong lúc chờ đợi. Berlin không giống như những gì tôi hình dung. Thành phố cũ kỹ và vắng vẻ này khác xa với hình ảnh một thủ đô náo nhiệt, hiện đại mà tôi mường tượng. Tuy có chút thất vọng, nhưng cổng Brandenburg, bức tường Berlin và tòa nhà Quốc hội vẫn là những điểm đến không thể bỏ qua vì sự đặc trưng và giá trị lịch sử. Đặc biệt là thời tiết đẹp và niềm vui được đồng hành cùng nhau đến những nơi xa xôi đã khơi dậy biết bao cảm xúc tuyệt vời. Cổng Brandenburg, công trình kiến trúc tân cổ điển từ thế kỷ 18, là biểu tượng lịch sử của Berlin nói riêng và nước Đức nói chung. Lấy cảm hứng từ cổng vào Acropolis ở Athens, công trình này mang đậm dấu ấn văn hóa Hy Lạp cổ đại với 5 lối đi và bức tượng nữ thần chiến thắng Victoria trên đỉnh. Từng là biểu tượng của sự chia cắt trong chiến tranh lạnh, nay cổng Brandenburg đại diện cho hòa bình và thống nhất nước Đức. Từ cổng Brandenburg, chúng ta có thể đi bộ sang tòa nhà Quốc hội Đức, còn gọi là Reichstag, tọa lạc tại thủ đô Berlin, là biểu tượng của nền dân chủ Đức với lịch sử thăng trầm gắn liền với những biến động của đất nước. Được xây dựng vào cuối thế kỷ 19 theo phong cách Tân Phục Hưng, tòa nhà mang đậm dấu ấn kiến trúc với mái vòm kính hiện đại, nơi du khách có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh Berlin. Reichstag từng bị tàn phá nặng nề trong Thế chiến II và bị chia cắt bởi bức tường Berlin, nay đã được khôi phục và trở thành biểu tượng của sự thống nhất và hòa bình. Dòng sông Spree thơ mộng chảy qua trung tâm Berlin, uốn lượn quanh Reichstag và góp phần tạo nên vẻ đẹp cho tòa nhà Quốc hội Đức. Bức tường Berlin, một dải bê tông dài 155 cây số mà ngày nay chỉ còn lưu lại chút ít di tích, chia cắt Đông và Tây Berlin từ năm 1961 đến 1989, là biểu tượng rõ nét nhất của chiến tranh lạnh và sự chia cắt nước Đức. Được xây dựng để ngăn dòng người di cư từ Đông sang Tây, bức tường này mang đầy vết tích lịch sử với những trạm gác, tháp canh và hàng rào thép gai. Sự sụp đổ của bức tường Berlin năm 1989 đã mở ra một chương mới cho nước Đức, đánh dấu sự thống nhất nước Đức. Một điểm tham quan khác là Checkpoint Charlie, trạm kiểm soát nổi tiếng nhất trên bức tường Berlin từ năm 1961 đến 1990, là cửa ngõ then chốt giữa Đông và Tây Berlin trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Thực ra tại đây chỉ còn lại một bốt gác mang tính biểu tượng nằm gần một giao lộ. Điều gây ngạc nhiên là có một nhóm cờ bạc bịp hoạt động công khai ngay giữa đường. Không nằm trong chương trình, nhưng ngay gần Checkpoint Charlie
là bảo tàng Chabi. Nơi đây trưng bày những chiếc xe Chaban, người bạn đồng hành của biết bao gia đình Đông Đức, với thiết kế độc đáo và những câu chuyện thú vị xung quanh chiếc xe huyền thoại một thời này. Theo thiết kế của chương trình, chúng tôi sẽ ăn bữa sáng buffet tại khách sạn. 2 bữa còn lại sẽ xen kẽ nhau, một bữa Âu và một bữa Á. Bữa chiều hôm nay tại một nhà hàng Trung Quốc chưa thực sự ấn tượng. Nhưng bù lại, bia Đức buổi tối thật tuyệt vời. Đùi heo hầm to quá khổ, khiến nhiều người phải bỏ dở. Nhưng hương vị bia Đức thơm ngon đã xoa dịu mọi mệt mỏi. Sau một ngày dài, chúng tôi trở về khách sạn, mệt mỏi nhưng hạnh phúc. Giấc ngủ ngon đã giúp chúng tôi nạp lại năng lượng cho hành trình phía trước. Ngày thứ 3 bắt đầu với quảng trường Alexanderplatz nhộn nhịp, nơi có tháp truyền hình cao vút, các tuyến tàu điện đan xen dưới mặt đất phối hợp nhịp nhàng với tuyến đường sắt trên cao, và siêu thị DM với vô vàn món đồ giá cả phải chăng. Nhưng Dresden mới thực sự là viên ngọc quý của hành trình này. Con đường đến Dresden dợp bóng thông xanh mướt, mở ra trước mắt chúng tôi một thành phố cổ kính và thơ mộng. Nhà thờ Frauenkirche với kiến trúc Baroque tinh xảo, cung điện Zwinger nguy nga tráng lệ, dòng sông Elbe hiền hòa uốn lượn, cùng những cây cầu cổ kính bắc ngang. Và đặc biệt là bức tường gốm sứ Fustenzu, nơi tái hiện lại cuộc diễu hành của 35 vị lãnh chúa và vua chúa xứ Sachsen. Tất cả đã để lại trong chúng tôi những ấn tượng khó phai. Hành trình chỉ mới bắt đầu, và chúng tôi đang tràn đầy mong đợi để khám phá thêm những điều kỳ diệu đang chờ đón phía trước của Đông Âu.